Hello, Susan. How are you? Hi, I'm fine. How are you? Happy birthday. Okay, thank you. You smile beautifully. And now we do a poem together about smile, about your smile, okay? You read the English first, okay? Then I do Vietnamese, okay? You hear the music? Just breathe along the music, huh? Rất dễ thương. Ok, start. Smile. Keep a smile in your heart and a brilliant, generous look in your eyes. So the sea is bluer, the sky larger, and there is more love for life. A smile in every breath for inner peace and happiness. Let's go and give your smiles to make life meaningful. Thank you, Susan. Okay, and now I do the Vietnamese part. Okay, you hear me right? Okay. Hãy giữ trong tâm nụ cười ham tiểu và ánh nhìn lấp lánh bao. Cho biển thêm xanh, trời thêm rộng và cuộc đời thêm nhìn yêu thương. Mỗi nụ cười trong từng hơi thở cho tâm hồn hạnh phúc bình yên. Hãy đi và trao nhau nụ cười cho cuộc đời thêm ý vị bạn ơi. Okay, thank you, Susan. Now I try.